8GB RAM, nghe thì sang, nhưng không VGA, liệu có phang nổi game không anh em? Máy 8GB RAM, nhiều anh em nghĩ là khỏe hơn hẳn, nhưng thực tế với máy không VGA thì mọi chuyện lại không đơn giản như vậy. Và câu hỏi quen thuộc nhất vẫn là, với cấu hình như vậy thì nên chơi những game nào cho phù hợp, nhìn vừa ổn, vừa chơi được lâu mà không bị khó chịu. Trong video này, mình sẽ giới thiệu top 10 game PC phù hợp cho máy 8GB RAM không VGA, tập trung vào những game dễ tiếp cận, dễ chơi và quan trọng nhất là còn vui khi trải nghiệm. Anh em chỉ việc xem game, chọn game hợp gu rồi tải về và chiến thôi. Ok, game là dễ, hãy để tôi giới thiệu game cho anh em, còn hay dở như thế nào thì tùy anh em cảm nhận nha. Giờ thì bắt đầu video thế nào. BioShock Remastered là game bắn súng góc nhìn thứ nhất, lấy bối cảnh thành phố dưới biển với không khí rất lạ và khá u ám. Game không ép anh em phải bắn liên tục, mà cho vừa bắn, vừa khám phá, vừa lần theo câu chuyện ẩn trong từng khu vực. Lối chơi không quá nhanh, đi từng đoạn một, mở đường, xử lý kẻ địch rồi tiếp tục khám phá. Càng chơi lâu càng bị cuốn bởi không khí và cách game dẫn dắt. Nếu anh em thích game có không khí riêng, chơi chậm rãi, khám phá là chính, thì BioShock Remastered vẫn khá ổn cho máy 8GB RAM không VGA. The Vanishing of Ethan Carter là game thiên về khám phá, không bắn súng, không đánh đấm, chủ yếu là đi bộ, quan sát và ghép các mảnh câu chuyện lại với nhau. Game đưa anh em vào một khu rừng và thị trấn nhỏ khá yên tĩnh, không khí chậm, trầm và có chút rợn nhẹ. Càng đi sâu, game càng gợi tò mò, vừa chơi vừa đoán xem chuyện gì đã xảy ra ở nơi này. Kiểu chơi không vội, không áp lực, chỉ cần đi, nhìn xung quanh và cảm nhận thế giới mà game đã tạo ra. Nếu anh em thích game ngắm cảnh, chơi chậm, tập trung vào cảm giác và câu chuyện, không áp lực, không cần phản xạ nhanh, thì Ethan Carter là sự lựa chọn khá hợp cho máy yếu. Life is Strange là game phiêu lưu kể chuyện, lối chơi chậm, nhẹ nhàng và rất dễ tiếp cận. Game không đặt nặng hành động mà tập trung vào câu chuyện, nhân vật và những lựa chọn nhỏ trong quá trình chơi. Anh em sẽ vừa đi lại trong môi trường quen thuộc, vừa trò chuyện, khám phá từng chi tiết để hiểu dần câu chuyện ở phía sau. Cảm giác chơi khá thư giãn, càng về sau càng tò mò mọi chuyện sẽ diễn ra theo hướng nào. Nếu anh em thích game thiên về câu chuyện, chơi nhẹ nhàng, không áp lực và muốn ngồi thư giãn một lúc ở trên máy yếu thì Life is Strange là một sự lựa chọn khá hợp. Firewatch là game góc nhìn thứ nhất thiên về khám phá và kể chuyện, lấy bối cảnh trong một khu rừng rộng lớn, vắng người và yên tĩnh. Trong game, anh em chủ yếu là đi bộ, leo đồi, quan sát xung quanh và nghe các đoạn hội thoại dẫn dắt câu chuyện. Nhịp chơi chậm, không có đánh đấm căng thẳng, nhưng càng đi sâu càng thấy tò mò với những chuyện lạ dần xuất hiện. Cảm giác chơi giống như đang đi dạo giữa thiên nhiên, vừa thư giãn vừa bị cuốn theo câu chuyện. Nếu anh em thích game ngắm cảnh, chơi nhẹ nhàng, không bắn súng, không áp lực, chỉ cần thư giãn và nghe kể chuyện thì Firewatch là sự lựa chọn khá hợp cho máy yếu. Thief là game hành động lén lút, lấy bối cảnh thành phố u tối với ánh sáng và bóng đổ làm chủ đạo. Trong game, anh em không cần lao vào đánh nhau, mà chủ yếu là rình rập, né tránh, lẻn sau lưng kẻ địch và tận dụng môi trường xung quanh để di chuyển an toàn. Nhịp chơi khá chậm, khá căng thẳng nhưng không bị gấp gáp, càng chơi càng quen cách ẩn nấp và cảm giác qua được một khu vực rất đã. Nếu anh em thích game lén lút, chơi chậm, tập trung vào quan sát và tính toán, không cần bắn súng ẩm mỹ, thì Thief là sự lựa chọn khá ổn cho máy 8GB RAM không VGA. Alien Isolation là game kinh dị sinh tồn, đặt anh em vào một trạm không gian tối om, vắng vẻ và đầy bất an. Game không cho bắn nhau thoải mái mà bắt anh em phải trốn, nín thở, nghe ngóng từng tiếng động nhỏ. Mỗi lần di chuyển đều phải quan sát xung quanh, chọn đường đi cẩn thận vì nguy hiểm có thể xuất hiện bất cứ lúc nào. Cảm giác chơi khá căng, chậm nhưng rất cuốn, càng chơi thì càng hồi hộp theo từng bước đi. Ripley. Samuels, did you wake up early?
Nếu anh em thích game kinh dị, chơi chậm, hồi hộp, thiên về trốn tránh hơn là bắn súng, muốn thử cảm giác căng thẳng ở trên máy yếu, thì Alien Isolation là sự lựa chọn khá hợp. Rise Son of Rome là game hành động chặt chém, lấy bối cảnh La Mã cổ đại với không khí khá hoành tráng. Game gây ấn tượng ngay từ đầu nhờ hình ảnh nhân vật, giáp trụ và những khung cảnh đấu trường nhìn rất đã mắt. Lối chơi không quá phức tạp, chủ yếu là ra đòn đúng nhịp, phản đòn và xử lý kẻ địch từng nhóm. Nhịp chơi vừa phải, không quá nhanh, xem và chơi đều dễ theo, càng về sau thì càng quen tay. Nếu anh em thích game hành động, xem cho đã mắt, đánh đấm rõ ràng, dễ hiểu, không cần học quá nhiều cơ chế phức tạp, thì Rise vẫn là sự lựa chọn khá ổn cho máy 8GB RAM không VGA. Tomb Raider bản 2013 là game phi lưu hành động theo chân Lara Croft trong chuyến sinh tồn trên một hòn đảo hoang. Gameplay kết hợp leo trèo, khám phá, giải đố nhẹ và xen kẽ những pha hành động khá dồn dập. Game dẫn dắt rất tốt, cứ chơi là tự biết phải làm gì tiếp theo, không bị rối. Càng về sau, nhịp game càng nhanh, nhiều tình huống nguy hiểm liên tiếp, xem gameplay rất cuốn và dễ giữ người xem. Nếu anh em thích game phiêu lưu, có hành động, có khám phá, nhịp chơi rõ ràng, xem gameplay là thấy cuốn ngay từ đầu, thì Tomb Raider là sự lựa chọn rất ổn cho máy 8GB RAM không VGA. Mad Max là game hành động thế giới mở, lấy bối cảnh sa mạc hoang tàn với xe cộ, bụi bặm và những pha va chạm liên tục. Gameplay xoay quanh đánh nhau tay đôi và dọn dẹp từng khu vực theo kiểu rất trực diện. Nhịp game không quá nhanh, chơi theo kiểu đi tới đâu xử lý tới đó, khá dễ làm quen. Càng chơi càng cuốn nhờ cảm giác điều khiển xe và những pha hành động nhìn rất đã mắt. Nếu anh em thích game hành động, bụi bặm, đánh đấm rõ ràng, lái xe đã tay, xem gameplay là thấy sướng ngay từ đầu, thì Mad Max là sự lựa chọn rất hợp cho máy 8GB RAM. Metal Gear Solid 5 là game hành động lén lút thế giới mở, nơi anh em được tự do tiếp cận nhiệm vụ theo rất nhiều cách khác nhau. Có thể đi lén, bắn tỉa từ xa, hoặc xử lý gọn từng khu vực theo nhịp riêng của mình. Game không quá ép giao tranh, cứ từ từ quan sát, đánh dấu mục tiêu rồi hành động. Càng chơi càng thấy sướng với sự tự do, mỗi nhiệm vụ lại vẫn có cảm giác khác, xem gameplay thôi cũng thấy cuốn. Nếu anh em muốn một game vừa hành động, vừa lén lút, chơi lâu không chán, nhiệm vụ làm đi làm lại vẫn thấy hay, và đặc biệt rất hợp với máy 8GB RAM không VGA, thì Metal Gear Solid 5 xứng đáng đứng top đầu. Vừa rồi là top 10 game PC dành cho anh em dùng máy yếu, 8GB RAM, không cần card đồ họa giỏi, nhưng vẫn chơi ổn, chơi lâu và không bị cảm giác nhanh chán. Nếu có hình máy của anh em còn yếu hơn nữa, hoặc muốn mình làm thêm những danh sách khác, cứ comment lại ở phía bên dưới, mình sẽ tổng hợp lại cho anh em. Ngay ở trên màn hình có một video game PC nhẹ khác, anh em thấy hợp lý thì bấm xem tiếp, ủng hộ sub game nhé. Chúc anh em chơi game vui vẻ và hẹn gặp lại anh em ở video tiếp theo.